Your only child testifying against you? Nilalasa mo yung anak ko, sinisira mo kami! Kaya ka! Hindi pa ako tapos sa'yo! Tapos na! Dahil sisiguraduhin ko na hindi ka makakalabas! Kasi may dumalaw sa kanya na dalawang lalaki. Yung isa nakakasiguro ko na abogado niya. Pero yung isa, matangkad, moreno, gwapo, maayos yung itsura. Ito ba yung nakita mo? Ay, siya nga. Nandito to kanina. Itong babaeng to, ng pa-power trip, she gave me a suspension notice for 15 working days. Your father called me, and he's asking you to take that memo back. Hindi ka daw niya makontak. What? Bakit ko gagawin yun? Medical director na yung kausap mo, ah. Now we know who still has power over here, and that's me. Kaya nga siya pinapatawag ni Madam Lotus kasi dito walang nakakatabas ng walang krimen. Moira, pinapatawag ka ni Madam Lotus. Binuksan mo tong phone ko? Ha? Aminin mo! Binuksan mo to! Nay! Nag-away po ba kayo? Dok, ano po nangyayari? Itong nanay mo, pinilit buksan ang cellphone ko, kaya nag-lock! Totoo po ba yun, Nay? Ano? Huwag kang magsinungaling sa harap ng anak mo. Oo, tama ka. Sinubukan kong buksan yung cellphone mo. Dahil ikaw ang nagsisinungaling sa akin. Akala mo ba? Hindi ko alam ang totoo? Hindi ka nanggaling sa St. Benedict's Hospital. Dahil nanggaling ka, kay Moira, pinuntahan mo siya sa kulungan. Hindi ba? O ano? Baka di ka makakigbo. Ha? Dahil totoo lahat ng mga sinasabi ko, hindi ba? Ilang beses ka na nagsinungaling sa akin, alam mo yan. Kaya dapat di ka na magtaka kung bakit pinakikialaman ko yung cellphone mo. Dahil ilang beses ka na nagsinungaling sa akin. Carlos, ano pa? Ano pa ang hindi mo mga sinasabi sa akin? Ano pa ang mga tinatago mo sa akin? Sabihin mo! Umamin ka nga sa akin? Pinuntahan mo ba si Moira? Bakit mo siya pinuntahan? May kasama ka abogado, hindi ba? Bakit? Ano? Magsalita ka! Bakit? Hindi ako titigil hanggang di mo inaamin sa akin. Bakit mo pinuntahan si Moira? Bakit? Linet, tama na. Bakit mo siya pinuntahan? Anong kailangan mo sa kanya? Anong kailangan niya Linet, sa'yo? tama na! Ah! Nay! Talaga ba, Dok? Sasaktan mo si nanay sa harapan ko ba? Anong klaseng asawa ka? Nisaktan nga si nanay, dapat di mo naisip eh. Kasi asawa mo siya, dapat pinoprotektahan mo siya. Linet, Huwag kang lalapit kay nanay! Wala kang kwentang asawa! Annalyn, huwag mo kong pagsalitaan ng ganyan. At huwag mo ako sinusubukan, Dok! Buong buhay ko, sinamahan ko si nanay at inalagaan ko siya, tapos sasaktan mo lang siya! Anong klaseng asawa ka? Huwag na huwag ka lalapit sa nanay ko! Taka, nanay! Ano ba? Teka muna. Saan niyo ba ako dadalhin? Madam, andyan na po sila. Ano? Tigilan niyo na to. Mainit na ba? Oh. Nagbabaga na, Madam Lotus! Good! Okay na. Ano gagawin niyo sa akin? Ah! Ow! No, no, no! Ano gagawin niyo sa akin, ha? Po, pag dito. Oh, no! No, no, no! No! Lotus, please don't do this to me! Ito naman. Magbe-bail ka na kasi. Siyempre, gusto ko naman hindi mo ako makalimutan sa pag-alis mo. Madam, aray! Madam Lotus, hindi pa naman sigurado yung pagpiyansa ko eh. Hindi pa naman ako makakalabas dito. No! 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 Hawakan niyo! No! Ay! No, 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 no! Don't do this to me, please! Bogart, sige na, Bogart.
O, Beng? Gusto mo daw akong makausap? Anong gusto mong pag-usapan natin, o, Beng? Ate, hindi ko alam na may kakilala ka palang ibang preso doon maliban kay Moira. Ate, I know what you're up to. So please, stop it. Ibigay na natin sa mga pulis si Moira. Nakakulong na siya. Wala na siya sa mga kamay natin. Hindi mo na kailangan magbayad ng tao sa loob para kung ano pang gawin sa kanya. I don't get it. You say you're not like Moira. But here you are about to pull the same stunt. Okay. Titigilan ko na. Pero kasi, Ate, wala nang pero-pero, please. may nakakita kay Carlos na binisita niya si Moira sa kulungan. Totoo ba yun? It's confirmed. Pero, bakit naman niya dadalawin si Moira? Beats me. I'm thinking the same thing. Hindi kaya there's something between Moira and Carlos? Otherwise, bakit naman biglang dadalawin na lang ni Carlos si Moira sa kulungan? Ako, sumasakit ang ulo ko sa dalawang yun. Hindi ko na alam. Tara na, ate. Let's go home. Magpahinga ka na. Hello, Zoe. Hello? Nasaan ka? Nasa East Ridge ako. Bakit? Narinig ko si Tita Giselle. Ang sabi niya, may nakakita daw sa'yo na dinala mo si Mami sa kulungan. So ano? Nagpunta ka nga? Oo, Zoe. Kumuha ako ng abogado para sa mami mo. Gusto ko lang makasiguro na hindi tayo dadamay ng mami mo. Zoe, hindi ko siya pwedeng pabayaan. Paano kung idamay tayong dalawa? Hindi ko alam ang takbo ng utak ng mami mo. Buti naman may pakialam ka pa rin kay Mami. Pero kailangan mong mag-ingat. Paano yun? Anong gagawin mong alibay? Basta, ako nang bahala. Basta wala kang alam. Okay? But you have to be extra careful. May mga tao si Tita Jose sa loob ng kulungan. Alam mo kung ako sa'yo, don't go there muna para hindi ka na madamay. Sige na, Zoe. Nay. Okay na po to. Ito na lang po yung dalhin natin. Nay. Tama po yung desisyon natin. Mali naman po kasi talagang ginagawa ni Doc Carlos sa'yo eh. Niambahan ka nga po or kahit pitik lang, hindi niya po dapat naisip na gawin yun kasi asawa ka po niya. At kahit sinong lalaki, wala pong right na manakit ng babae, lalo na po sa asawa niya. Kaya doon ka na lang po sa amin ni Lola, paprotektahan ka po namin. Tara na po, Nay. Carlos, aalis na ako. Lilis, huwag mo akong iwan. Totoo lahat ang sinabi sa akin ni Annalyn. Nakakasawa, hindi pinagbubuhatan ng kamay. Eh sana matagal nyo na pong naisip yan. Ang asawa, inaalagaan at pinoprotektahan, hindi po sinasaktan. Annalyn,
humihingi rin ako ng sorry sa'yo. Sa lahat ng ginawa ko sa nanay mo. Nagsisisi ako. Hindi po, Dok eh. Ilang beses na pong nasaktan si nanay dahil sa'yo. At hindi na po ako papayag na masaktan pa po siya ulit. Kaya iuwi ko na po si nanay sa amin. Taka, nanay. Lynette. Lynette, please patawarin mo ako. Huwag mo akong iwan. Bigyan mo pa ako isang chance. Lynette, mahal na mahal kita. Alam mo yan. Hindi ako perpekto. Nagkakamali rin ako. Pero Lynette, pangako, hindi na kita sasaktan. Hindi na kita paiyakin. Please, huwag mo akong iwan, Lynette. Please, Lynette. Lynette, Nay, huwag mo akong iwan. Talaga, Carlos? Hindi ka na magsisinungaling sa akin ulit. Oo, Lynette. Pangako. Maniwala ka sa akin, Lynette. Gagawin ko ang lahat ng gusto mo. Huwag mo lang ako iwan, please. Sige, Carlos. Papatawarin kita. Bibigyan kita ulit ng second chance. Salamat, Lynette. Pangako, mas magiging mabuting asawa ko sa'yo. Mahal na mahal kita. ano lang po yung magbabalik sa cabinet mo na to? Anak, galit ka pa sa akin. Mabilis niyo naman po kasing pinatawad si Doc Carlos. Ganun lang po yun? Okay na po kayo? Anak, hayaan mo na lang ako sa desisyon ko. Ano pong papakmertir ka po? Ano pong gusto niyo? Intayin po namin na mabugbog ka po talaga? Na makita ka namin na black and blue ka na lang? Ay, ang dami niya pong red flags, oh. Hindi niyo po ba nakikita yon? Anak, nakikita ko lahat yon. O eh, bakit makikisama ka pa rin po sa kanya? Dahil meron akong gustong malaman. Alam ko marami pa siyang tinatago sa akin. At aalamin ko lahat ng mga yon. Gising kayo. Gising. Gising. Antok pa eh. Ba't ka ba nag-iiyak na lintik ka? Parang kagat lang ng langgam yan. Di nga sa'yo sa braso eh. Kami sa puwet. Sa akin nga, mas malaki eh. Sa akin nga, 1 week bago gumaling eh. Buti pa nga kayo, pa isa-isa lang eh. Ako, 2. Gagaling din yan, saglit lang yan. Bago ka pa makapagpiyansa, naglalangib na yung sugat mo. Ah, mamimiss ka namin. Ayaw mo yun? Hindi mo na kami malilimutan dahil dyan.
Diba? Mamimiss mo kami. Sa tulog na. Tama na yan. Tara na. Tama nang iyak yan. Hindi ka na yan. Good night. Wala yan. Malayo sa bituka. Huli na to mga animal. Iiwan ko na kayo rito. Annalyn, nakita mo ba si Dad? Wala kasi siya sa office niya, tsaka hindi siya sumasagot sa mga tawag ko. Eh, nag-away kasi sila ni nanay kanina eh. What? Eh, kamusta naman sila? Ayun, nakapag-usap naman sila, tapos nasa bahay sila ngayon. Buti naman. Alam mo, gusto ko kasi si Tita Lynette na lang ang forever ng dad ko. Ayoko na kasi ulit makisama sa ibang maging asawa niya eh. Ano ibig mo sabihin? Hindi lang yung mami mo yung nakasama niya ni Doc Carlos? I mean, yeah. After my mom died, nagkaroon pa ng isa pa partner yung dad ko. Hindi ko nga siya kilala eh. I mean, I even forgot her name. Nasa med school pa ako noon, kaya hindi kami masyadong nakikita. Hindi naman nakwento ni Doc Carlos ang gananay ah. Bakit kaya? Baka hindi sila gano'n ka-serious. Kaya siguro hindi sila nagtagal talaga. Ano? Nakakaloka pa lang nangyari sa inyong dalawa, no? Buti na lang talaga, Lynette, hindi ka nasaktan. Eh kasi nandoon si Annalyn. Pero kung wala siya, baka nasaktan na ako ni Carlos. Teka muna, nasa na ngayon yung Carlos na yan? Maaga siyang umalis eh, baka nasa ospital. Ako sinasabi ko sa'yo, ha? Mag-iingat kang mabuti sa bahay na to dahil baka tuluyang kang saktan yung Carlos na yan. Lynette? Carlos. Flowers for you. Lynette, sana mapatawad mo ako sa lahat ng ginawa ko sa'yo. I'm sorry. I love you so much. Basta ipangako mo lang sa akin na hindi ka na magsisinungaling. Oo, Lynette. Pangako. Hindi na ako magsisinungaling sa'yo. Kahit kailan. International call. Baka kamag-anak ko sa US. Sagutin ko lang, ha? Excuse me. Lynette, ba't ganun? Nakatanggap ka ng bulaklak galing kay Doc Carlos, pero parang walang ningning yung mga mata mo. Eh, samantalang nung si Sir Chinito yung nabibigay sa'yo ng bulaklak, Diyos ko, yung mga mata mo talaga, iba yung blue. May kasama pang tumbling, kaya nga may Annalyn. Di ba? Diyos, ikaw talaga. Pati patigilan mo na ako, ah. Kasal na kami ni Carlos. Kasal? O sakal? Eh, kitang-kita naman sa'yo na hindi ka masaya. Parang ang nangyari sa'yo, na-trap ka na lang dyan sa kasal ni Doc Carlos. Ay, naku, Lynette, alam mo, isa lang ang dalangin ko. Na sana, yung trap-trap mo dyan sa kasal-kasal ni Doc Carlos, eh, makalaya ka pa. Chosa, kailangan kong panindigan tong kasal namin ni Carlos.
Hindi naman ako basta-basta makipaghiwalay sa kanya dahil pakiramdam mo, inatrap lang ako. Lynette, alam ko naman yun na may mas malalim pa na dahilan para magkahiwalay kayo ni Don Carlos. Attorney, mabuti. Dumalaw ka. Ano nang balita sa kaso ko? Makakalabas na ba ako dito? I'm sorry, Moira, pero hindi ka makakalabas. Dininay ng korte ang bail mo. What? No! No! Listen, we can file a motion for reconsideration. Pero non-bailable ang kaso mo. Besides, may record ka na tumatakas ka dito. You're a flight risk. Hindi ba ako pwedeng magsakit-sakitan? Napapanood ko sa TV yun eh. Yung mga politiko. Total, nabutas naman yung ulo ko. Baka pwede ko sabihin, kailangan kong mamahinga sa bahay, di ba? Hindi sick pass ang bail. Akala ko ba magaling ka, Leche? Do something! Hey, don't talk to me like that. Watch your tone. Look, what we can do is just wait for your court hearing. Kailan yun? Malapit na ba mangyari yun? Madidismiss ba yung kaso ko? May pag-asa ba ako makalabas dito? Malakas ang kaso laban sa'yo because they have a witness, si Mr. Dakanay. Now, what you can do for the meantime is lay low. Huwag kang gagawa ng kahit ano na makakasira sa record mo. Ako nga ginagawang punching bag dito eh. Lalaban tayo, hindi kita pababayaan. But you have to behave. Gamitin mo to to buy yourself some favors. Matuto ka makisama. Alagaan mo yung mga gwardya. Hello? Hello? Carlos? Yes? There you are. Sino to? Oh, come on, Carlos. You don't remember me anymore? I am Irene Benitez, your wife. Hello? Carlos? Hello, Carlos? Hindi si Carlos to. Wrong number ka. Carlos, pwede ba kita makausap? Busy ako eh. Busy ka. Pero may oras kang dalawin si Moira. Nay, alam po ba na nagkaroon po ng girlfriend si Don Carlos bago po naging kayo? Yung nanay ni Harry. Ay, hindi po. Nung namatay po yung asawa niya, nagkaroon pa po siya ng girlfriend na nakasama po nila ni Harry. Dito sa loob, may mga Diyos, may tagasunod. May mga nagpaparusa, pero lahat pwede mong mapagawa. Sininang! Bakit? Ang kailangan mo? Kailangan ko po ng tulong niyo. Gagawin ko kahit ano. Makalabas lang ako dito agad. Ang tanong, kaya mo kayang gawin? Kapalit ng tulong ko. Xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Và ngày hôm nay thì mình sẽ tiếp tục series hướng dẫn các bạn làm đồ trang trí treo tường từ tấm bìa cát tông và những tờ giấy màu thủ công. Và hôm nay thì mình sẽ mang đến cho các bạn những tác phẩm trang trí treo tường thật là độc đáo. Thì sau đây mời tất cả các bạn cùng mình đó bước vào video chi tiết. Và như đầu video mình đã giới thiệu thì trên bàn của mình đây là những cái phần đó là những cái phần tấm bìa cát tông đã được mình cắt với những cái thanh kích thước khác nhau như thế này. Đầu tiên thì ở đây mình sẽ sử dụng những cái tờ giấy có gam màu. Những cái tấm bìa cát tông sẽ được mình cắt với kích thước là 2,5 cm nhân với lại 16 cm như thế này. Tiếp theo sẽ là một cái phần tờ giấy với kích thước là 2,5 nhân với lại 20 cm. Sau khi mà mình đã vừa chuẩn bị xong được những cái tấm bìa cát tông với kích thước là
15 và 16 cm và 20 cm như thế này rồi, thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo, đó là mình sẽ sử dụng một tờ giấy có gam màu đen để mình bọc nền cho phần tấm bìa cát tông của mình nhé. Và bây giờ thì mình sẽ sử dụng một cái tờ giấy có gam màu đen như thế này để mình bọc nền cho phần tấm bìa cát tông của mình. Mình sẽ cho một lớp keo của mình lên phía bên trên như thế này. Sau khi mình đã vừa cho keo ở hai bên như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ cắt ngắn đi một chút nhé. Cắt ngắn đi một chút cái điểm cuối này. Sau khi mình đã vừa cắt ngắn đi rồi thì mình sẽ cho những cái lớp keo của mình ở hai bên. Sau khi mình đã vừa cho keo của mình ở hai bên đầu như thế này thì bây giờ mình sẽ tiếp tục sử dụng một cái phần lớp keo của mình và mình sẽ lần lượt gắn cố định ở hai đầu này lại để chúng ta có thể hoàn thiện ra được một cái lớp nền cho tấm bìa cát tông của mình. Sau khi mà mình đã vừa chuẩn bị xong được một cái phần tấm bìa cát tông như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ sử dụng, ở đây thì mình cũng đã làm tương tự với 5 cái tấm bìa cát tông còn lại, và bây giờ thì mình sẽ hướng dẫn các bạn gắn cố định những cái phần thanh tấm bìa cát tông này lại để chúng ta có thể tạo ra được hình ngôi nhà nhé. Thì ba cái phần thanh tấm bìa cát tông ngắn này thì sẽ được mình sử dụng để chúng ta có thể gắn cố định được ba cái thanh tấm bìa cát tông này lại với nhau. Sau khi mình đã vừa gắn được ba cái thanh tấm bìa cát tông này rồi thì bây giờ sẽ là phần thanh tấm bìa cát tông của mình sẽ được mình cho keo ở phía bên trên và hai bên đầu như thế này. Sau khi mình đã vừa cho keo ở hai bên đầu này rồi thì bây giờ mình sẽ lần lượt sử dụng tiếp những cái phần thanh que dài của mình để gắn lên phía bên trên như thế này. Và như vậy là một cái phần khung hình đã được mình hoàn thiện xong rồi. Sau khi mà mình đã vừa hoàn thiện ra được phần khung hình của mình thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo, đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng những tờ giấy màu thủ công để chúng ta có thể tạo ra được những cái phần bông hoa của mình nhé. Mình sẽ hướng dẫn các bạn và tạo ra được, mình sẽ sử dụng tờ giấy như thế này để tạo ra được một cái phần thảm cỏ nhá, với kích thước là 3 x với lại 21 cm. Đầu tiên các bạn sẽ gập đôi tờ giấy này của mình lại. Sau khi mà mình đã vừa gập đôi xong thì mình sẽ tiếp tục gập đôi một lần nữa. Bây giờ thì mình sẽ sử dụng kéo và mình sẽ cắt đi những cái tua như thế này để chúng ta tạo ra được những cái hình thảm cỏ lên bên trên tấm bìa cát tông của mình. Cứ lần lượt tương tự như vậy thì mình sẽ cắt cho đến hết phần tờ giấy có gam màu xanh này của mình để chúng ta có thể tạo ra được hai cái phần khung hình của mình nhé. Thì ở đây mình sẽ lần lượt sử dụng kéo và mình sẽ tiếp tục cắt ở bên đối xứng như thế này để chúng ta có thể hoàn thiện ra được phần tấm bìa tờ giấy của mình sẽ mở tờ giấy này của mình ra. Sau khi mà mình đã vừa mở được tờ giấy của mình ra rồi thì bây giờ mình sẽ cắt chia đôi phần tờ giấy của mình ra làm hai phần đều nhau. Sau khi mình đã vừa cắt chia đôi được hai phần tờ giấy đều nhau thì bây giờ mình sẽ chuyển sang bước tiếp theo, đó là mình sẽ sử dụng một chiếc que chuyên dụng của mình để chúng ta có thể làm cong được những cánh hoa này và cho những cánh hoa của mình được cụp phía bên trong nhá. Đây sẽ là chiếc que chuyên dụng của mình như thế này. Bây giờ thì mình sẽ sử dụng kéo và mình sẽ sử dụng chiếc que chuyên dụng này để mình làm cong đi những cánh hoa để cho những cánh hoa của mình được cụp vào bên trong. Sau khi mà mình đã vừa gắn cụp vào bên trong như thế này rồi thì bây giờ mình sẽ lần lượt sử dụng những cái phần tờ giấy của mình và mình sẽ gắn cố định lại để tạo ra được cái hình thảm cỏ của mình. Cứ lần lượt tương tự như vậy thì bây giờ mình đang tiến hành gắn tiếp được cái hình thảm cỏ của mình nhé. Và như vậy là phần hình thảm cỏ đã được mình hoàn thiện xong rồi. Sau khi đã hoàn thiện ra được hai cái hình thảm cỏ rồi thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn làm những cái bông hoa. Ở đây thì mình sẽ sử dụng hai tờ giấy với hai kích thước khác nhau như thế này. Sau